chờ nó đây. Rồi nè, là bắt đi, phải bắt cho mẹ đi. Rồi con đứng ở đây, tôi đứng lên làm đây cho mẹ nha. Rửa cây này hả? Ừ đúng rồi, nhỏ sạch lên quá. Nhỏ con nhỏ từng cái thôi. Cái gì thôi. Chị té hả? Đâu vậy? Con có hoa nè mẹ. Con thì có hoa. Con có hoa. Cái gì à? Con có hoa này mẹ ơi. Cái này lá. Nên đừng đi để ở đây thôi. Nên đừng có ném lên vô đầu của nó thì sao? Cây vô đầu của nó thì mẹ ơi, mình có con trâu đầu, trâu chấu rồi này. Trâu chấu ở đâu? Trên nó đâu rồi? Đấy. Nó ôi, này con cây đi có. Mình có hoa nè. Màu. Khê. Bê. Ông hai nó ở đây. Anh chờ nó đây. Chờ nó đây. Anh chờ nó đây. Mẹ lấy mà đi. Ơi, cây su dài để nó ơi. Một nửa của nó đấy mà.
Thấy nó ấm không? Ấm. Thử ăn nha. Khi nào mới xong rồi? Mẹ ngồi lên đây để con góc. Để mẹ gấp xong rồi con gấp. Wow, trứng ngon quá mẹ. Năm thì 1, 2, 3, 4, 5. Có. Cái 5 Giỏi quá. Đây. gấp đây. Còn mấy miếng Rồi để thịt. nó chín nên là mình lặp lại nha. Để nó chín đấy nha. Chín rồi nhưng mà để nó Mama. Nhìn cha nè. Nhìn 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 nhìn. Nhìn cha nè. Nhìn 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 nhìn. Nhìn cha nè. Có mấy cái chén ở đây. Cắm 2 cái muỗng. Có mày. Có 10 cái. Rồi này chín rồi. Chín rồi. Rồi này thì cho con ăn trái. cảm ơn mẹ. Giỏi quá ta. Cái gì năm thế kìa. Trứng nướng cũng ly. Cũng ly. Vô. Vô. Mình bóc vỏ đây nha con. Mấy bóc vỏ nó đi nha. Con không biết vỏ. Con biết bóc hả? Mẹ bóc cho con cái này nha. Có đầm không mẹ? Đập nó bể đó. Để mẹ bóc cho mẹ bóc cái này cho Min nè. Cái này là của ai? Cái này nhá. Ăn cái này nhá. Trời trắng gì quá này rồi đấy. Có một vô chén này. Nè. Cầm dưới đây nha. Là ăn gần hết rồi. Nóng quá. Có nóng không? Thổi. Nhưng mà nóng ở đây. Về mẹ bỏ cho chén nha. Chị ấm. Ấm rồi đó. Ăn được rồi đó. Ăn không? Ăn được rồi con ăn đi. Cái đây. Ừ. Ấy cái gì? À rồi. Được rồi đó con. Ăn cái này đi. Rồi nó bóc cái này. Cái này không muốn ở trong đây này trứng. Thế mẹ sao gọi trứng trơn thế này? Con cầm chắc vô. Ủa trên này không có ăn đỏ là mẹ. Chính đâu ăn vỏ. Các bạn ơi, khoan về ăn sang không? Các bạn xong chưa? Để chưa? Tôi đang Đi ăn gần đi. đồ. Có ăn đi. Rồi trứng gì không có đâm đỏ. Đây lòng đỏ đây. Lòng đỏ nó đã bị đánh vô đây. Được mà quyện vô đây rồi. Sao này không có xuống rồi, trên này không có đỏ. Lòng đỏ nó đây. Mình đánh tan vô đây rồi. Làm tay em đỏ. Ngon. Ngon mà. Chứ này tan vô rồi, chứ tôi làm tan rồi. Ủa, sao rồi người ta làm đỏ vô đây? Người ta làm á, người ta làm vậy để cho nó ngon á. Còn cái hạt. Ăn không? À, Giỏi quá. nóng nè. Ngon không? Thấy lòng đỏ tan cho ngon không? Có cay không? Đâu cay rồi đúng không? Dạ. Ừ. Cái này. Ăn được mà đúng không? Quá giỏi. Mẹ thì qua. Con biết cái này là món gì không? Đây là trứng gà nướng. Cái hạt bắp thôi. Cay quá. Để làm ba. À đây. Em cái hả mẹ ơi?
cái nha, để một cái đây trước nha. Cái này cũng con, cái này cũng mẹ. Lật cái bắp đi. Cái đó con có dép đâu. Rồi. Nè, lật bắp đi, lật bắp cho mẹ đi, lật bắp đi. Mẹ ơi. Bé lật bắp đi con. Mẹ rửa cái này trên đây nha, cái này không? Có cái này không? Nó thử cái này nữa. Đấy.